BabyBus. Đỡ ngày bắt được ta. Dừng lại ngay, tên trộm kia. Tôi có thể đi tiếp. Mình thích lái xe, yeah. Chiếc xe kia bị kẹt trong bùn. Ôi không, Luca, hãy giúp anh ấy. Được thôi. Cảm ơn các bạn. Không có gì. Tôi nghĩ anh nên đi cùng chúng tôi tới cửa hàng sửa xe. Wow. Tuyệt. Anh có phải là cảnh sát Boca không? Boca, thần tượng siêu anh hùng Boca của mình. Ôi trời, là siêu anh hùng Boca. Kìa siêu xe cảnh sát Boca, mạnh mẽ, thông minh và dũng cảm. Khi có người gặp nguy hiểm thì anh sẽ tới ngay. Wiu wiu wiu, wiu wiu, wiu wiu wiu, wiu wiu. Nào cùng tiến lên. Siêu xe dũng cảm cảnh sát Boca có mặt. Wow, anh thật là tuyệt. Những cái bộ phận của tôi đã mòn, tôi không còn khỏe nữa. Không sao đâu, chúng tôi sẽ giúp anh. Vâng ạ. Siêu xe cảnh sát Boca. Kìa siêu xe cảnh sát Boca, mạnh mẽ, thông minh và dũng cảm. Khi có người gặp nguy hiểm thì anh sẽ tới ngay. Wiu wiu wiu, wiu wiu, wiu wiu wiu, wiu wiu. Nào cùng tiến lên. Siêu xe dũng cảm cảnh sát Boca có mặt. Kìa siêu xe cảnh sát Boca, mạnh mẽ, thông minh và dũng cảm. Khi có người gặp nguy hiểm thì anh sẽ tới ngay. Wiu wiu wiu, wiu wiu, wiu wiu wiu, wiu wiu. Nào cùng tiến lên. Siêu xe dũng cảm cảnh sát Boca có mặt. Cảm ơn các bạn đã sửa chữa cho tôi. Bây giờ tôi có thể tiếp tục đi bắt kẻ xấu. Không có gì, chúng tôi rất vui vì đã giúp đỡ anh. Siêu xe cảnh sát Boca, siêu xe cảnh sát Boca.